Hi, xin chào tất cả các bạn. Mình đây là chào mừng các bạn đến với Mchapelle TV. Các bạn ơi, ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn lắp ghép một cái mô hình mới, đó là mô hình ô tô cảnh sát bỏ cạp. Đây, trên tay mình đây chính là mô hình ô tô cảnh sát bỏ cạp. Lắp ghép từ mộ của mình bây giờ nó làm bạn nhé. Các bạn mà xem video của mình thấy hay thì hãy like, share video và đăng ký kênh của Mchapelle TV nhé. Và bây giờ thì mình sẽ bắt đầu hướng dẫn các bạn lắp ghép mô hình này. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.
Các bạn ơi, vậy là mình đã lắp ghép xong chiếc xe cảnh sát bọ cạp của mình rồi. Đây, mình vừa lắp xong. Thì cảm ơn các bạn đã xem hết clip của mình. Và các bạn có muốn lắp ghép những mô hình nào mới thì có thể để lại bình luận ngay phía dưới video này cho mình nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.